Giữa biển cát mênh mông của Sahara, nơi không sự sống nào có thể tồn tại lâu dài, người ta kể rằng từng tồn tại một thành phố vàng, giàu có và hùng mạnh. Một trung tâm văn minh rực rỡ rồi đột nhiên biến mất. Không ai biết nó nằm ở đâu, không ai chắc nó từng tồn tại. Nhưng những dấu vết bí ẩn vẫn không ngừng xuất hiện. Chào mừng bạn đến với kênh TV Quang Thanh. Trong tập hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một trong những bí ẩn lớn nhất của nhân loại. Một thành phố được cho là từng phát triển rực rỡ giữa lòng Sahara khô cằn, rồi biến mất không dấu vết. Liệu đó là Atlantis của châu Phi, hay chỉ là một giấc mơ giữa cát và gió? Ngày nay, Sahara được biết đến là một trong những vùng đất khắc nghiệt và cằn cỗi nhất thế giới, với cát nóng cháy ra, bầu trời mù mịt bụi và những cơn gió khô cắt ngang hoang mạc. Nhưng ít ai ngờ rằng, cách đây khoảng 7.000 đến 10.000 năm, nơi này từng là một miền đất xanh tươi với sông hồ, đồng cỏ và đàn voi, hà mã, cá sấu tung hoành trong các đầm lầy. Đây không chỉ là vùng đất có sự sống, mà còn là nơi con người sinh sống, vẽ lên vách đá những bức tranh miêu tả cuộc sống thường ngày. Bằng chứng rằng Sahara từng là trung tâm văn hóa sống động. Chính từ những dấu tích ấy, một giả thuyết kỳ lạ nhưng đầy hấp dẫn được hình thành, liệu có thể từng tồn tại một nền văn minh cổ đại, phát triển rực rỡ giữa lòng Sahara trước khi bị chôn vùi hoàn toàn bởi cát và thời gian. Nhiều học giả cho rằng khi khí hậu đột ngột thay đổi, chuyển Sahara từ vùng đất xanh thành biển cát, con người nơi đây buộc phải di cư, để lại sau lưng những công trình, thị trấn, thậm chí cả thành phố. Một số người tin rằng họ chính là tổ tiên của người Ai Cập cổ đại. Nếu những giả thuyết này là đúng, thì dưới lớp cát sâu kia không chỉ là đá và xương, mà là chìa khóa mở ra một chương lịch sử chưa từng được viết lại. Và có thể, giữa biển cát vô tận ấy, một thành phố đã mất vẫn đang chờ được khai quật. Như lời thì thầm của quá khứ vọng lại trong gió. Một thành phố trắng, rực rỡ, tĩnh lặng và hoàn toàn biến mất khỏi bản đồ thế giới, Jezura. Người ta kể rằng, Jezura nằm đâu đó giữa sa mạc Libya, ẩn mình sau những dặng núi đá vôi và cồn cát cao như tường thành. Cổng thành được chạm khắc bằng đá trắng sáng rực, nơi cư ngụ của một vị vua đang say giấc trong lăng mộ bằng vàng, được bảo vệ bởi những chiến binh mắt xanh không nói lời nào. Lần đầu tiên Jezura xuất hiện trong các văn bản cổ Ai Cập và Ả Rập thời Trung Cổ. Những cuốn sách cũ kỹ như Kitab al-Kanuz, cuốn sách kho báu. Trong đó, thành phố được mô tả như một nơi giàu có, thiêng liêng, nơi mà ai bước chân vào cũng không bao giờ quay trở lại. Nhưng điều kỳ lạ là, không chỉ là truyền thuyết. Vào thập niên 1930, một nhóm phi công người Anh và Ai Cập thành lập câu lạc bộ Jezura và lên đường tìm kiếm nó. Họ bay qua những vùng sa mạc chưa từng được ghi lại, tìm thấy thung lũng Youth Keber, một vùng đất bí ẩn với hang động có tranh vẽ hàng ngàn năm tuổi. Jezura chưa từng được tìm thấy, nhưng truyền thuyết về nó chưa bao giờ lụi tàn. Nó sống trong trí tưởng tượng, trong tiếng gió gào bên tai những đoàn thám hiểm, và trong giấc mơ về một nền văn minh bị chôn vùi, không bởi chiến tranh, mà bởi cát, thời gian và sự quên lãng. Giữa biển cát mênh mông của Sahara, nơi mặt trời như thiêu rụi mọi dấu vết, vẫn tồn tại một truyền thuyết được thì thầm qua nhiều thế kỷ. Một thành phố trắng, rực rỡ, tĩnh lặng và hoàn toàn biến mất khỏi bản đồ thế giới, Jezura. Người ta kể rằng, Jezura nằm đâu đó giữa sa mạc Libya, ẩn mình sau những dặng núi đá vôi và cồn cát cao như tường thành. Cổng thành được chạm khắc bằng đá trắng sáng rực, nơi cư ngụ của một vị vua đang say giấc trong lăng mộ bằng vàng, được bảo vệ bởi những chiến binh mắt xanh không nói lời nào. Lần đầu tiên Jezura xuất hiện trong các văn bản cổ Ai Cập và Ả Rập thời Trung Cổ. Những cuốn sách cũ kỹ như Kitab al-Kanuz, cuốn sách kho báu. Trong đó, thành phố được mô tả như một nơi giàu có, thiêng liêng, nơi mà ai bước chân vào cũng không bao giờ quay trở lại. Nhưng điều kỳ lạ là, không chỉ là truyền thuyết. Vào thập niên 1930, một nhóm phi công người Anh và Ai Cập thành lập câu lạc bộ Jezura và lên đường tìm kiếm nó. Họ bay qua những vùng sa mạc chưa từng được ghi lại, tìm thấy thung lũng Youth Keber, một vùng đất bí ẩn với hang động có tranh vẽ hàng ngàn năm tuổi. Jezura chưa từng được tìm thấy, nhưng truyền thuyết về nó chưa bao giờ lụi tàn. Nó sống trong trí tưởng tượng, trong tiếng gió gào bên tai những đoàn thám hiểm, và trong giấc mơ về một nền văn minh bị chôn vùi, không bởi chiến tranh, mà bởi cát, thời gian và sự quên lãng. Giữa nơi tưởng như chỉ có cát và cái chết, người ta đã tìm thấy những dấu vết không thể lý giải. Không phải của gió hay của thời gian, mà là của con người. Và không phải con người sống du mục, mà là một nền văn minh từng hiện diện giữa lòng Sahara. Tại một nơi hẻo lánh tên là Nabta Playa, cách biên giới Ai Cập ngày nay không xa, các nhà khảo cổ đã phát hiện ra những vòng đá xếp thẳng hàng với các vị trí của mặt trời trong ngày hạ chí. Một loại Stonehenge cổ hơn cả Stonehenge thật sự ở Anh. Nó chứng minh rằng con người nơi đây không chỉ biết canh nông, mà còn quan sát bầu trời, tính toán mùa vụ,
dấu hiệu của tri thức thiên văn học. Không dừng lại ở đó, dưới lớp cát sâu, hệ thống sông ngầm cổ đại đã được phát hiện bằng radar và ảnh vệ tinh. Những con sông khổng lồ từng chảy qua vùng đất khô cằn này, kết nối giữa thung lũng Nin, hồ chất và cả vùng cao nguyên Sahara. Một mạng lưới hoàn chỉnh, có thể từng nuôi sống hàng chục nghìn con người. Ở Algeria, những bức tranh trong hang Tassili N'Ajjer mô tả người cưỡi ngựa, chơi nhạc và thậm chí mang trang phục. Đó không còn là dấu vết của sự sống đơn giản, mà là một xã hội có văn hóa, có cấu trúc. Phải chăng trước khi Sahara trở thành một đại dương cát, nó từng là cái nôi của một nền văn minh bị lãng quên? Nếu đúng vậy, có lẽ điều chúng ta đang tìm không phải là thành phố Jezura, mà là cả một thế giới bị chôn vùi, chỉ chờ được đánh thức bởi những bàn tay khai quật và một đôi mắt tin vào điều kỳ diệu. Ngày nay, Sahara là nơi mà sự sống dường như không thể tồn tại. Nhưng hàng ngàn năm trước, nó từng là một thế giới khác, xanh tươi, đầy nước và tràn ngập sự sống. Vậy điều gì đã biến thiên đường ấy thành hoang mạc khổng lồ như chúng ta thấy ngày nay? Câu trả lời, các nhà khoa học tin rằng, nằm ở một hiện tượng kỳ lạ, biến đổi khí hậu cổ đại. Khoảng 10.000 năm trước, Sahara bước vào một giai đoạn gọi là Sahara ẩm ướt. Mưa rơi thường xuyên, những con sông chảy xiết, các hồ nước lớn như hồ chất phình to gấp 10 lần hiện tại. Cây cối mọc tùm, động vật hoang dã sinh sôi, và con người, lần đầu tiên, định cư, phát triển nông nghiệp, hình thành các cộng đồng có tổ chức. Nhưng rồi, cách đây khoảng 5.000 năm, trục nghiêng của trái đất thay đổi, làm biến đổi các mô hình gió mùa. Lượng mưa suy giảm nhanh chóng, đất đai khô cằn, sông hồ cạn kiệt. Sahara không bị nhấn chìm trong biển nước, mà bị thiêu rụi bởi mặt trời. Quá trình này không diễn ra trong một đêm. Nó kéo dài hàng thế kỷ, đủ chậm để con người thích nghi, nhưng cũng đủ nhanh để buộc họ phải rời bỏ quê hương. Một số giả thuyết cho rằng, những người sống sót từ Sahara đã di cư về phía đông, đến thung lũng sông Nin, và chính họ có thể là những tổ tiên đầu tiên của nền văn minh Ai Cập. Sahara không chỉ là một sa mạc, nó là tấm gương phản chiếu tương lai, khi một thiên đường biến mất không phải vì chiến tranh, mà vì khí hậu đổi thay, giống như những gì thế giới đang đối mặt hôm nay. Trong hàng ngàn năm, các của Sahara đã giữ kín những bí mật của mình. Nhưng giờ đây, nhờ công nghệ, những điều tưởng như mãi mãi bị chôn vùi đang dần lộ diện. Với mắt thường, Sahara chỉ là một biển cát bất tận. Nhưng với vệ tinh quỹ đạo, radar xuyên đất và trí tuệ nhân tạo, sa mạc bắt đầu nói chuyện. Các nhà khoa học từ NASA và các trường đại học hàng đầu đã dùng ảnh vệ tinh độ phân giải cao để lần theo dấu vết sông ngầm cổ đại, nơi từng có dòng nước chảy, điều kiện lý tưởng cho các khu dân cư cổ hình thành. Công nghệ LIDAR, đo quét bằng tia laser từ trên không, từng giúp tìm ra thành phố mất tích trong rừng rậm Amazon, nay được thử nghiệm ở vùng rìa Sahara. Nó có thể nhìn xuyên qua cát, phát hiện ra các cấu trúc hình học, điều mà mắt người không thể làm được. Một vài kết quả sơ bộ đã khiến các nhà khảo cổ phải sửng sốt, hình ảnh mờ nhạt của những bức tường, kênh đào, có thể là phần còn lại của các khu định cư cổ. Thậm chí, AI học sâu đang được huấn luyện để phân tích hàng triệu ảnh vệ tinh, tìm những bất thường nhỏ nhất trong địa hình. Những thứ tưởng là tự nhiên, có thể lại là nhân tạo. Câu hỏi không còn là, Jezura có thật không, mà là, chúng ta sẵn sàng lắng nghe Sahara bao nhiêu. Bởi có thể, thành phố đã mất không ở đâu xa, mà chỉ cách chúng ta, một bản quét dữ liệu. Và mỗi phát hiện mới, là một bước gần hơn tới lời thì thầm của quá khứ. Trong thế giới bị bào mòn bởi thời gian, có những câu chuyện không bao giờ biến mất. Chúng không nằm trong sách giáo khoa, mà sống trong lời kể, trong bản đồ cổ, và trong ánh mắt say mê của những kẻ mộng mơ. Jezura, thành phố trắng giữa sa mạc. Người ta chưa từng thấy nó. Không có cột trụ, không có tường đổ, không có di chỉ khảo cổ rõ ràng. Nhưng câu chuyện về nó thì vẫn sống, dai dẳng, quyến rũ và đầy mê hoặc. Liệu Jezura có thật, hay đó chỉ là ký ức mơ hồ của một nền văn minh đã mất, bị thời gian bào mòn thành truyền thuyết? Hay tệ hơn, là một sản phẩm của trí tưởng tượng tập thể, được nuôi lớn bởi khát khao khám phá, nỗi sợ hãi và nhu cầu tin vào điều kỳ diệu? Khoa học đang đến gần hơn bao giờ hết với câu trả lời. Nhưng cho đến khi một phiến đá, một bức tường hay một dòng chữ cổ được phát hiện giữa lòng cát, Jezura vẫn sẽ mãi là một bóng hình, lửng lơ giữa thực tại và giấc mơ. Và đôi khi, chính điều đó mới là thứ khiến nó sống mãi. Jezura, thành phố trắng giữa lòng Sahara, liệu có thật sự tồn tại? Hay chỉ là cơn mộng đẹp bị chôn vùi dưới cát và thời gian? Một ngày nào đó, có thể chính công nghệ, hoặc định mệnh, sẽ hé lộ sự thật. Kênh TV Quang Thanh. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình kỳ bí tiếp theo về các nền văn minh đã mất, những bí ẩn chưa lời giải, và những cuộc truy tìm lịch sử đầy cảm hứng.